Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Gần sắp tới Giáng sinh rồi, nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh bông lan trái cây. Đây thực ra là món bánh bông lan bơ ha, và mình có cho thêm trái cây khô và các cái loại hạt tùy mình thích á. Bánh mà khi nướng chín rất là thơm, ăn thì sẽ có vị béo, bùi và chua chua ngọt ngọt của trái cây ngon lắm. Cách làm cũng đơn giản nữa. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bông lan trái cây với Diễm nha. Đầu tiên Diễm sẽ giới thiệu những cái loại trái cây khô mà mình có thể cho vào bánh. Thì Diễm có thơm và đu đủ khô. Cái này thì cái vị nó ngọt ngọt chua chua rất là ngon. Tiếp theo là Diễm có Nam Việt quất khô. Những cái loại này thì Diễm mua ở trong cúp ha. Và không thể thiếu đó chính là nho khô. Những cái trái cây kia thì mình có loại nào cũng được, nhưng mà nho khô thì mình nên có. Thì Diễm cân vào 50g. Những cái loại trái cây khác á, thì mình sẽ dùng 100g á, tùy mình thích cái loại nào nhiều. Mình cũng có thể sử dụng cái trái mận khô cũng rất là ngon. Tùy cái trái cây khô mình dùng á, thì cái này Diễm thấy nó hơi lớn á. Tại vì nếu mà mình để nguyên như vậy mình cho vào bánh á, nó to lắm không có đẹp. Thì Diễm cắt ra làm đôi hoặc là làm ba ha, cho nó nhỏ bớt. Để ngâm trái cây á, thì Diễm sử dụng cái rượu này là rượu tráng miệng trái cây á. Rượu này nó không có chất cồn, vì vậy mình làm cho những em bé nhỏ ăn cũng được. Còn nếu mà người lớn ăn á, mình có thể sử dụng rum hoặc là những cái rượu có nồng độ cồn cao thì cái bánh của mình nó thơm hơn. Diễm cho vào đây 100ml, hoặc là mình cho làm sao á mà nó ngập hết cái phần trái cây khô là được. Cho vào thì mình trộn thật là đều ha, và mình lấy nắp hoặc là cái gì á mình đậy lại, và mình để ở nhiệt độ phòng á, từ 8 cho tới 24 tiếng á, là mình mang mình đi làm bánh được. Cái này Diễm ngâm được 16 tiếng nè. Mình mở ra mình thấy là cái trái cây khô nó đã nở ra. Mình đổ ra cái đây để mình lấy cái nước á, và cho cái trái cây khô này nó khô ráo. Bây giờ mình đi làm cái phần bột bánh. Diễm có 3 cái trứng gà thì mỗi trứng Diễm cân luôn vỏ là 62g. Mình sẽ tách lòng đỏ và lòng trắng ra riêng nha. Phần lòng trắng á, mình sẽ dùng máy đánh trứng á, mình đánh cho nó bong lên. Không cần phải cho đường hay là chanh gì vào hết ha. Mình dùng ở cái tốc độ cao nhất á, mình đánh miễn sao cho nó bong đặc lên là được. Thì thời gian nhanh lắm, khoảng chừng 1 phút à. Đó, như vậy thì Diễm thấy là được nè. Về bơ mình sử dụng bơ mềm nha. Diễm có 125g. Bơ này có muối. Nếu mà mình sử dụng bơ không có muối thì mình cho 1/4 muỗng cà phê muối vào. Diễm cho vào lò vi sóng á, khoảng 30 giây cho nó mềm ra. Diễm cho vào 120g đường. Và mình bật máy đánh trứng lên ở cái tốc độ trung bình á. Mình đánh cho bơ và đường á, nó chuyển sang cái màu vàng nhạt á là được. Thì lượng đường mình có thể thêm bớt á, tùy cái trái cây của mình nó ngọt ít hay nhiều á. Tiếp theo mình cho từng cái lòng đỏ trứng gà vào. Thì mình bật máy ở cái tốc độ trung bình ha. Mình đánh cho cái lòng đỏ nó tan đều, khoảng cỡ từ 10 cho tới 15 giây á. Rồi mình cho tiếp cái lòng đỏ tiếp theo. Thì mình đánh riêng lòng đỏ với lòng trắng như vậy á, Diễm thấy cái bánh của mình nó sẽ xốp, nó ngon hơn là mình đánh chung ha. Nếu mà mình không có máy đánh trứng á, mình dùng cái phới lòng mình đánh cũng được. Tại vì cái bánh này mình không có cần yêu cầu phải đánh cho thiệt là bông. Sau khi lòng đỏ đã hòa đều hết thì Diễm cho vào 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Diễm dùng một trái cam á, mình lấy cái phần vỏ vàng ở bên trên thôi. Nếu mà mình không có cam thì mình sử dụng chanh cũng được, cũng rất là ngon. Về bột á, thì Diễm dùng 125g bột mì đa dụng. Nếu mà mình thích cái bánh xốp hơn thì mình sử dụng bột bánh. Ở đây Diễm có 25g bột hạnh nhân. Nếu mà mình không có bột hạnh nhân á, mình dùng hạnh nhân nguyên mình xay nhuyễn ra cũng được nữa. Bánh bông lan bơ thì mình sẽ sử dụng bột nổi ha. Diễm cho 1 muỗng cà phê. Phần nước của trái cây khô á, nó ra được nhiêu đây thì mình sẽ lấy 1 muỗng canh á, mình cho vào cái hỗn hợp bột á, giúp cho cái bánh của mình nó thơm, nó ngọt hơn nữa. Rồi mình dùng máy đánh trứng á, mình để ở cái tốc độ thấp á, mình đánh nhẹ nhàng cho nó đều hết thì rất là nhanh, khoảng chừng 30 giây à. Mình không có nên đánh lâu quá ha. Khi mà mình thấy á, bột nó trộn đều hết là mình ngưng được. Mình dùng cái cây quết bột á, mình quết cái thành của cái thao bột cho nó đều. Sau đó mình lấy cái phần lòng trắng mà hồi nãy mình đã đánh bông á, mình trộn vào cái bột này. Thì mình có thể chia làm 2 hoặc là 3 lần cũng được ha. Diễm chia ra làm 2 lần. Trộn thì cũng dễ lắm, nếu mà nó cứng á, thì mình cứ trộn cho nó đều đi, không có cần phải đòi hỏi kỹ thuật gì ở đây ha.
Quan trọng là mình thấy cái lòng trắng nó đều hết trong cái hỗn hợp bột. Rồi mình cho cái phần lòng trắng còn lại vào. Mình cứ trộn thật là nhẹ tay á, cũng đừng có nên trộn lâu quá, thì thời gian khoảng cỡ từ 1 cho tới 2 phút á. Đó, khi mà mình thấy đều hết như vậy á là được nè. Ở đây Diễm có 30g bột mì đa dụng á, mình dùng cái bột mì này để mình tẩm qua cái trái cây khô á, giúp cho mình cho vào bánh á, nó không có bị lắng ở bên dưới mà nó sẽ đều cái bánh. Mình cho vào thì mình trộn lên cho thật là đều. Khi mà mình thấy bột nó áo đều hết cái phần trái cây khô á, thì mình cho vào cái hỗn hợp bột. Trộn thiệt là đều tay á, khoảng chừng 30 giây á, vậy là mình đã xong cái hỗn hợp bánh rồi. Thì lúc này á, Diễm đi bật lò nướng á, mình nên làm nóng lò trước nha. Bật lò lên á, Diễm để 2 lửa trên và dưới, nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F. Về khuôn á, thì Diễm dùng cái khuôn có chiều dài là 21 cm và chiều ngang là 10 cm. Mình lót một cái tờ giấy nướng bánh ở bên dưới á, giúp cái bánh lấy ra được dễ dàng hơn. Cho bột vào khuôn á, thì mình cứ dàn đều ra là được ha. Thì với cái công thức này, dùng cái khuôn này á, Diễm thấy là nó vừa đủ luôn á. Trải bột thật là đều, sau đó mình sẽ dùng những cái loại hạt á, mình rắc lên trên mặt nó thơm nó ngon hơn. Diễm dùng hạnh nhân cắt lát thì khoảng 2 muỗng canh. Và mình cho vào lò mình nướng nha. Bánh á, mình sẽ nướng ở rãnh thứ 2 từ dưới điếm lên. Mình nướng bánh ở nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F trong vòng từ 55 cho tới 60 phút. Bánh này thì mình nướng cái mặt bánh nó mau vàng lắm, thì sau khoảng 30 phút á, thì Diễm thấy cái mặt bánh nó vàng như vậy, Diễm sẽ dùng một cái tờ giấy nhôm á, Diễm đậy lên trên. Rồi mình lại tiếp tục mình nướng, thì sau khoảng 55 phút á, mình nên mở bánh ra mình kiểm tra bằng cách là mình dùng cái que tre đó, mình xiên vào, và lưu ý là mình xiên ngay giữa của bánh luôn ha, tại vì ngay giữa là cái chỗ mà nó khó chín nhất nè. Mình dỡ lên, nếu mà mình thấy cái que tre của mình nó khô ráo và bột như vậy thì Diễm thấy rất là đạt. Mình đừng có nướng lâu quá thì cái bánh của mình nó khô quá cũng không có ngon. Diễm nướng tổng cộng là 60 phút á. Bánh lấy ra thì mình đợi khoảng 1 tới 2 phút ha, cho nó nguội bớt. Rồi mình dùng cái dao á, mình khơi nhẹ cái thành của cái bánh ra. Sau đó mình nghiêng cái bánh á, mình lắc nhẹ để cho nó tróc ra đó. Rồi mình úp ra thôi, rất là dễ dàng. Nếu mà mình dùng khuôn chống dính thì mình không có cần lót tờ giấy nướng bánh cũng được. Sau đó mình lấy cái phần nước trái cây khô còn lại á, mình tẩm đều lên bánh á, giúp cho bánh nó ẩm, nó mịn và nó thơm hơn nữa. Lật bánh lên thì mình để cho bánh nó nguội tí xíu là mình có thể ăn được, cho cái nước trái cây á, nó thấm vô trong cái bánh á, nó sẽ ngon hơn. Đây là bánh mà Diễm để nguội được 30 phút, thì lúc này á, cái bánh của mình thấy nó cứng lại nha, giống như cái vỏ ngoài nó giòn luôn á. Mình nhìn kỹ bên trong á, thì cái bánh của mình á, nó xốp ha, nó không có quá cứng. Lúc mà mình ăn còn nóng như vậy á, thì cái bánh của mình bên trong á, nó mềm á, ngon lắm. Còn đây là bánh mà Diễm đã để sau một đêm, thì mình thấy cái vỏ ngoài bơ nó tươm ra đó, vì vậy á, nó không có bị khô cứng nữa mà nó mềm. Bên trong bánh á, thì nó đặc hơn tí xíu. Bánh này á, thì mình cứ để ở nhiệt độ phòng, mình cho vào trong tủ lạnh thì nó bị cứng, tại vì lượng bơ nó cũng nhiều á. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.